Chào mừng mọi người quay lại với kênh của mình là Nhị Quang. Video ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn mọi người tạo thêm một số mô hình cây cho game và viết mã để tạo hiệu ứng gió giả cho cây. I'm second best, someone that you could forget. Got me drinking that healing, sinking in this feeling. Now you needed time, giving me the signs of life. Making you are clear, but you're gonna read me in the deep. Như vậy là tôi đã hoàn thành việc dựng mô hình. Bây giờ tôi sẽ xuất cái mô hình này qua cho Godot. Sau đó tôi chọn hết 3 mô hình, bấm vào File, Export, FX. Các bạn lưu ý là tích chọn Apply Transform dưới này để cho tỷ lệ mô hình xuất qua Godot là 1. Sau đó tôi sẽ lưu nó vào thẳng trong game ở thư mục 3D. Tôi sẽ đặt tên nó là GeoAccess. Sau khi các bạn xuất xong thì các bạn mở game lên lại. Bây giờ chúng ta đã có một cái file geoaccess.fps ở đây. Mình sẽ kéo nó thẳng vào trong cửa sổ game. Các bạn bấm chuột phải, chọn Make Local để bung cái file này trực tiếp ở đây luôn. Sau đó tôi sẽ tăng kích thước của 3 cái mô hình này lên, bởi vì hiện tại nó đang nhỏ hơn mô hình người. Các bạn vào Transform chỗ Scale này, tăng lên.
cho nó to khoảng gấp 3 đi. Cái đó tôi sẽ tạo cái material cho nó. Thì phần shading cứ để tool. Xuống đây các bạn gắn texture vào cho nó. Sau khi tạo xong cái map thì các bạn lưu cái map này lại để dùng cho các cây sau. Tôi sẽ đặt tên cái material này là tree map. Lưu lại. Giờ các bạn bấm vào cây 2, chỗ hàng surface material override, các bạn bấm with lock, chọn tree map. Cây cuối cùng. Tôi sẽ thay đổi cái node 3D này thành một cái area 3D để mình có thể gắn collision. Tiếp tục thêm một cái collision shape 3D. Bên đây mình sẽ tạo một cái dạng hình trụ. Điều chỉnh cho nó ôm hết cái cây như thế này. Tôi sẽ reset vị trí của nó lại cho chính xác. Hiện tại nó đang hơi lệch. Các bạn để ý cái thằng con đó, cái vị trí thằng con nó không phải là 0. Mình sẽ reset để cho nó trở về 0. Tôi chạy lại game. Khi các bạn gắn collision shape cho cái cây á, thì cái camera ray giờ nó lại chiếu thẳng vào cái cây chứ không phải chiếu vào nền đất. Nên khi mà mình lướt chuột á, cái điểm lít chuột nó lại nằm trên cái cây. Như vậy là không đúng. Mình sẽ sửa code lại. Mình sẽ đem cái phần mặt đất, cái static body 3D này, cái chỗ phần collision á, mình sẽ chuyển qua layer 2 và mask 2. Trong cái phần code camera ray, các bạn kéo xuống. Ở đây, cái dòng query này, mình sẽ thêm một cái thông số để cho nó chỉ có tác dụng vào cái thằng thứ hai, lớp thứ hai này thôi. Các bạn thêm số 2 vào. Thì bây giờ thằng nào nằm ở bên cái ô số 2 này nó mới nhận tín hiệu. Còn cái cây của mình á, hiện tại cái cây của mình nó đang nằm ở hàng số 1 nên nó sẽ không nhận tín hiệu. Rồi, bây giờ các bạn lít chuột thẳng lên cây. Nó không, con trỏ chuột nó không còn chỉ lên trên đầu cái cây này nữa. Nhưng mà hiện tại nhân vật của mình đang đi xuyên cây. Thì chỗ cái cây này mình sẽ thêm cho nó một cái navigation. Obstacle 3D. Thì cái này nó sẽ tạo ra cái vật cản để cho cái nhân vật của mình phát hiện cái vật cản đó và nó sẽ đi vòng. Chỗ avoidance, các bạn sử dụng avoidance 3D. Sau đó cái phần radius mình tăng nó lên. Thì khi tăng các bạn sẽ thấy một cái hình tròn này, tăng vừa phải thôi. Đó, như vậy thì chỗ này nó sẽ thành cái vật cản. Hiện tại nhân vật của mình hình như chưa có bật avoidance. Đây, avoidance. Các bạn cũng phải bật này luôn để cho hai thằng đó nó tương tác lẫn nhau. Cái 3D avoidance các bạn cũng bật nó luôn. Bây giờ khi mà mình điều khiển nhân vật, nó sẽ không đi ngang cái cây nữa, nó sẽ đi đường vòng. Đấy. Cuối cùng mình sẽ viết code để cho cái cây nó đung đưa theo gió. Thì mình sẽ bấm vào cái material của cái cây đây, thì bấm chuột phải vào, chọn dòng cuối cùng là dòng
convert nó qua shader. Thì bây giờ mình sẽ có thể viết code cho nó. Cái code này hơi khó giải thích, và chỉ cần copy và làm theo mình. Cái chỗ void vertex này các bạn tô đen thằng này, sau đó các bạn dán cái đoạn code này vào. Thì đoạn code này nó như đây. Sau khi các bạn dán code vào á, thì các bạn chú ý bên phần này nó sẽ lòi ra một số thuộc tính là win. Các bạn bấm vào win, bấm vào noise texture, tạo mới cho mình một noise texture 2D. Cái đó các bạn vào phần noise, tạo mới cho mình một fast noise line. Xuống đây các bạn chỉnh một số thông số. Ở chỗ tần số các bạn bấm 0.005. Xuống rattle. Xuống đây các bạn đổi octave thành 2. Sau đó kéo lên chọn Samlet, và Samlet Blend Kit kéo lên đến 1. Cái đó là hai cái thông số cơ bản trên đây, đó là tốc độ gió và sức mạnh của gió. Thì mình sẽ tăng sức mạnh lên, thì lúc đó các bạn sẽ thấy cái cây của mình nó sẽ lúc lắc. Đây. Hiện tại sức mạnh mình để 0.2 đi. Còn tốc độ này nếu mà các bạn tăng tốc độ lên cao á, thì cái cây của mình sẽ lắc nhanh hơn. Còn cái sức mạnh là cây nó sẽ lắc mạnh hơn. Như vậy là mình đã làm xong hiệu ứng gió cho cây rồi. Cuối cùng mình sẽ lưu cái node tree asset lại này thành một cái cảnh để mình có thể dùng nó trong game. Phần model các bạn các bạn lưu nó lại. Nó xóa này đi. Đây. Sau này các bạn muốn thêm cây vào á, các bạn vào model, gửi tree asset này, các bạn kéo đem vào. Bấm Ctrl D để copy nó ra. Rồi. Vậy là đã xong nội dung của video ngày hôm nay. Hẹn gặp lại các bạn vào các video lần sau. Bye.